làm mentor cho cái lĩnh vực nó gọi là Lean Six Sigma. Thì không mới ha. Nếu mà nói về cái lịch sử của VCC mà vào Việt Nam chắc có lẽ là 20 năm. Từ cái thời mà Bộ Khoa học Công nghệ triển khai, rồi từ cái thời của anh Thiện, từ cái thời của AOTS là chúng ta đã tiếp cận cái này rất nhiều, đó mà. Nhưng mà cái câu chuyện là 20 năm nay thì VCC có đi vào Việt Nam và có tạo ra được cái hiệu quả cho các cái doanh nghiệp Việt hay chưa, thì đó là một cái trăn trở rất lớn của cái nhóm những cái chuyên gia về tư vấn cũng như là ở góc độ nghiên cứu. Các cái nhân viên họ ngồi lại với nhau ha, họ thảo luận, họ tìm cái cách họ cải tiến, họ đưa ra những cái ý tưởng nó sáng tạo, đưa ra những cái ý tưởng mà nó hiệu quả để giúp cho cái việc cải thiện chất lượng, cải thiện năng suất nó tốt hơn. Cái định nghĩa về nhóm chất lượng của Nhật Bản nó chả có gì phức tạp hết, đúng không ạ? Rất đơn giản. Nhưng mà vì sao 20 năm nay Việt Nam chúng ta vẫn không thể nào, rất hiếm những đơn vị thuần Việt nha, tôi nói là những đơn vị thuần Việt có thể vận hành cái này một cách trơn tru ha, đơn giản được, đó mà. Như vậy thì chính vì cái trăn trở đó và chúng tôi trong cái quá trình đi làm việc, và chúng tôi đã cố gắng vừa kết hợp với lại những cái nghiên cứu về quản trị, vừa kết hợp với lại cái thực tiễn Việt Nam. Bởi vì người Việt chúng ta, nền tảng Việt Nam chúng ta nó khác với nền tảng của Nhật Bản. Từ cái văn hóa, từ cái giáo dục, từ cái chính trị, tất cả nó khác hết. Cho nên là nó mới làm cho cái Việt Nam chúng ta, các nhóm chất lượng nó làm theo phong trào là chính. Có nhiều công ty là căng băng rôn đồ này nọ làm dữ tợn lắm ha. Chúng ta quyết tâm, quyết liệt, quyết chí, quyết phèo, quyết phổi gì tùm lum hết ha. Nhưng mà rốt cuộc rồi đầu xuôi, nghĩa là bắt đầu thì rất to nhưng mà rốt cuộc không tạo ra kết quả gì hết ha. Chúng ta không duy trì được, đặc biệt là chúng ta xem cái việc cải tiến như là cái việc làm thêm, rảnh mới làm. Các vấn đề về chất lượng luôn luôn nằm ở trong cái nếu mà cái to-do list hay là cái lịch làm việc của một công ty là nó nằm cuối hết, thậm chí là nó nằm không biết chừng nào tới đó luôn, đúng không? Và để ngồi lại mà họp bàn cái gì đó cải tiến là nó hẹn lần hẹn lựa, không có ngồi lại được với nhau. Xin lỗi là cho tôi được dùng những cái ngôn từ nó hơi vỉa hè đường phố tí xíu ha. Vì dân làm về sản xuất chúng tôi thì hay nó bóng, nó gió, nó lấy, nó lãi rồi tùm lum hết ha. Và cái vấn đề chúng ta không có cái động lực gì cho cái cải tiến hết. Cái thứ hai, khi chúng ta ngồi lại một cái, chúng ta không có phương pháp và công cụ làm việc. Đặc biệt cái người Việt chúng ta làm việc nhóm rất yếu, ngồi lại cãi là chính. Cãi cho bằng được là tao hay mày dở. Rồi cãi nhau biết rồi chán rồi họp từ từ. Lần thứ nhất, lần thứ hai còn hăng máu làm với nhau, còn lần thứ ba, lần thứ tư thôi dẹp đi ha. Không có hiệu quả. Nghĩa là hoặc là chúng ta đưa ra những cái giải pháp nó đòi hỏi cái nguồn lực rất lớn. Chúng tôi đi vào một cái nhà máy, đi đến một cái chỗ đó tạo ra khuyết tật rất là nhiều. Tôi hỏi là tại sao không nghĩ cái cách cải tiến cho giảm khuyết tật đi. Anh công nhân cũng bảo là trời ơi anh ơi, bây giờ cái này muốn nó hết khuyết tật phải sắm cho em một cái máy để từng 8 tỷ cho em mới làm được. Nghĩa là cái giải pháp luôn luôn là cái gì đó nó tốn nguồn lực dữ tợn lắm. Rồi tôi mới hỏi bây giờ ông 8 tỷ, ông đi công kia 8 tỷ nữa, mỗi ông 8 tỷ cộng lại cái nhà máy này 3.000 tỷ không đủ đầu tư. Thế thì chúng ta làm 3.000 tỷ chúng ta đầu tư thì cám đâu ăn, phải không ạ? Có nghĩa là còn gì nữa, lương bổng thì chúng ta còn gì để mà sống, đúng không? Cho nên là cái quan trọng nhất của các nhóm cải tiến là chúng ta phải hình thành được những cái giải pháp sáng tạo. Bản chất cái Kaizen là chúng ta phải hình dung là những cái cải tiến mà nó nằm trong cái phạm vi và trong cái nguồn lực cho phép, và nó tạo ra những cái đột phá rất khác biệt. Cho nên là chính vì điều đó làm cho các cái nhóm chất lượng của Việt Nam chúng ta nó không vận hành.